Tập 10. Lời nói và hành động của một người rất có thể sẽ để lộ những điều không nên. Từ bây giờ cô không được gọi tôi là thủ trưởng nữa, để người khác không phát hiện ra thân phận quân nhân của cô. Dĩ nhiên đây cũng là vì sự an toàn. Vậy em gọi anh là anh yêu nhé. Hay là darling đây? Em cảm thấy cách xưng hô như vậy có vẻ như phù hợp hơn với thân phận vợ chồng giả của chúng ta nhỉ? Cái này tùy cô. Vâng thưa thủ trưởng. Không. Anh yêu, chuyến đi lần này anh muốn làm vợ chồng giả với em, hay là vợ chồng thật đây? Điểm đến lần này của chúng ta rất có thể là núi đao biển lửa. Tuyệt đối không được lơ là cảnh giác. Chỉ có sống sót mới có thể tận hưởng cuộc sống tốt đẹp, đúng không? Darling, anh không muốn vì chuyến đi Macau của chúng ta mà nói vài lời sao? Mong chúng ta có thể sống sót trở về. Nào. Cảm ơn. Lan Lan, đồ ăn sắp có ngay đây. Chúng ta ăn xong rồi qua đó. Anh yêu, em nghe theo anh hết. Chết tiệt. Thưa ngài, món ngài gọi đã tới rồi, nhanh vậy sao? Đến một bữa cơm cũng không cho ăn yên. Sở trưởng, cục trưởng Chu nói tôi cậy công kiêu ngạo, tôi nhận. Tôi không biện minh, vì vốn dĩ chẳng có chuyện gì, tôi biện minh làm gì chứ? Nhưng ông ta phê bình tôi mang tình cảm cá nhân lẫn lộn với công việc, bỏ qua trọng tâm công việc chung của toàn cục, phóng đại vai trò cá nhân của Thôi Thánh Văn. Điều này tôi kiên quyết không thể chấp nhận. Lão thủ trưởng, năm đó khi tôi hoạt động ngầm trong quân thống, nhiệm vụ chính là thu thập tình báo cho đảng ta quân ta, đồng thời tiếp cận Thôi Thánh Văn, tìm hiểu tình hình cá nhân của anh ta, thuyết phục và lên kế hoạch để anh ta về với quân ta. Đây là nhiệm vụ thủ trưởng đã giao phó. Cục trưởng Chu không biết chuyện này nên tôi không trách ông ấy. Lão thủ trưởng, qua quá trình tiếp xúc giữa tôi và Thôi Thánh Văn, tôi nhận thấy anh ta là một người chính trực, một thanh niên nhiệt huyết có chính kiến riêng về chính trị. Sau khi kháng chiến thắng lợi, anh ta đã tận mắt chứng kiến nội bộ quốc dân đảng đầy rẫy đấu đá phe phái và tham nhũng mục nát, nên anh ta đã mất hết niềm tin vào quốc dân đảng. Anh ta đã chấp nhận sự thuyết phục của tôi về với quân ta. Nhưng vào thời khắc mấu chốt anh ta đột nhiên giả chết, rồi biến mất không một dấu vết. Tôi thừa nhận anh ta đã lợi dụng chúng ta, lợi dụng tất cả mọi người, nhưng đó là vì một kẻ giống như bóng ma đã ám ảnh anh ta suốt nhiều năm. Kẻ đã giết chết hơn 30 anh em của anh ta. Một gián điệp Nhật Bản đến nay vẫn chưa rõ tung tích. Ma Tước. Mà cha của Ma Tước này rất có khả năng
chính là tên ác quỷ giết người của đơn vị vi khuẩn 731 Nhật Bản, Yamaguchi Shunaichi. Đây là một tin tình báo rất quan trọng. Đặc vụ địch đã bắt cóc Yamaguchi Shunaichi. Tôi nghi ngờ việc này có liên quan đến chiến dịch Kinh Trập. Vì vậy tôi đề nghị gộp việc truy bắt ma tước vào chuyên án 625. Xét về phương diện tình cảm cá nhân, đề nghị này có thể chấp nhận được. Hơn nữa, Châu Vũ Hàn đã đến trại quản lý tội phạm chiến tranh Phủ Thuận tìm hiểu những tình hình đó. Tôi tin là thủ trưởng đã biết rồi. Vậy người có thể cung cấp những tình báo này là ai ạ? Chính là Thôi Thánh Văn. Thưa thủ trưởng, theo phân tích từ các dấu hiệu, tên chim sẻ và Yamaguchi Shunaichi này rất có khả năng liên quan đến vụ án chiến dịch Kinh Trập mà chúng ta đang thụ lý. Tại sao chúng ta không thuận nước đẩy thuyền để bắt tên chim sẻ này chứ? Như vậy sẽ giúp chúng ta phá án chiến dịch Kinh Trập, mang lại hiệu quả gấp bội kia chứ. Nhưng bây giờ vấn đề lại nảy sinh. Cục trưởng nói lập trường giai cấp của tôi có vấn đề, bảo tôi chuyển lời đến Thôi Thánh Văn. Nếu trong vòng 3 ngày không ra đầu thú thì sẽ cách chức tôi. Phải làm sao đây? Lão chú ấy mà, tính tình có hơi nóng nảy một chút. Nhưng bây giờ trọng trách trên vai anh ấy rất nặng, áp lực vô cùng lớn. Nói năng có hơi khó nghe một chút, cũng có thể thông cảm được. Cậu nói có phải không? Vả lại cậu còn là cấp dưới tâm phúc của cậu ấy. Cậu ấy mắng cậu vài câu mới có 2 tiếng đã không chịu nổi rồi. Đâu đến nỗi thế chứ. Chúng ta làm công tác trinh sát phải có sự tu dưỡng đặc biệt, phải học cách khống chế cảm xúc của bản thân. Cậu nói xem. Gần đây chúng tôi đã tiến hành một phân tích tình báo. Cục Bảo mật của Quốc dân đảng cũng đang tích cực tìm kiếm thứ vũ khí vi trùng mà giặc Nhật cất giấu trên đại lục. Ai là việc này có liên quan đến chiến dịch Kinh Trập của bọn chúng. Về Thôi Thánh Văn, thái độ của tôi rất rõ ràng. Chỉ cần anh ta ra đầu thú, thành khẩn khai báo những vấn đề trong quá khứ, chúng ta nhất định sẽ cho anh ta một tương lai tươi sáng. Lục Khải à, cứu rỗi linh hồn của một con người còn khó hơn nhiều so với việc tiêu diệt thể xác của người đó. Hơn nữa, nếu chúng ta có thể thành công bắt giữ được chim sẻ này, thì đối với việc vạch trần tội ác của giặc Nhật và các thế lực phản hoa quốc tế cùng hành vi phản nhân loại sẽ tạo ra ảnh hưởng vô cùng to lớn. Anh mau chóng sắp xếp cho tôi gặp Thôi Thánh Văn, để tôi đi xin chỉ thị của lãnh đạo cấp trên. Được rồi, đi thôi. Anh Thôi này, chúng tôi rất hiểu về anh. Trong thời kỳ kháng chiến chống Nhật, anh không sợ kẻ địch mạnh, không ngại hy sinh, tự mình vận dụng trí thông minh tài năng để đấu trí đấu dũng với lũ giặc Nhật tàn bạo. Về điểm này, chúng tôi sẽ không bao giờ quên. Anh cứ nghĩ rằng anh và Lục Khải đều là tự phát hành động kháng Nhật. Không phải đâu. Ví dụ như giải cứu tù binh và lấy bằng chứng tội ác của đội quân chiến tranh vi khuẩn Nhật Bản. Thực ra đây đều là nhiệm vụ tôi giao cho Lục Khải. Hơn nữa, con người anh căm ghét cái ác như kẻ thù. Đối với những tên quan tham ô lại của Quốc dân đảng, anh vô cùng căm ghét. Vì chuyện này mà bọn chúng suýt chút nữa đã đẩy anh vào chỗ chết. Có phải vậy không? Thôi phó trạm trưởng, quân thống các người quản trời quản đất, còn quản đến cả bộ tư lệnh cảnh bị của lão tử đây à? Lũ sâu mọt của đảng quốc chúng bay, chẳng màng đến danh dự của quân nhân, tham ô hủ bại, ức hiếp dân lành. Đảng quốc có những quân nhân như chúng bay, thật là bi ai. Bớt nói mấy lời vô dụng đó với tôi đi. Tôi nói cho cậu biết, 8 năm kháng chiến, lão tử đây cũng là cùng anh em vác cái đầu này mà lết qua. Lão tử bây giờ chẳng qua chỉ là chiếm đoạt chút tiền tài của bọn Hán Giang, chơi vài đứa đàn bà của chúng nó, thì đáng cái thá gì chứ. Đáng để cậu phải hết lần này đến lần khác đi tố cáo cấp trên của cậu đi. Cậu quả nhiên to gan lớn mật. Người của Cục Bảo mật mà cậu cũng dám động vào. Cục Bảo mật. Cục Bảo mật trong mắt tôi chẳng là cái thá gì. Một khi đã dám vuốt râu hùm thì phải chuẩn bị tâm lý bị hổ vồ chết.
Phó Quang Trương. Giết hắn bịt miệng trước. Thứ bại hoại của đảng quốc, nỗi sỉ nhục của quân nhân. Đương nhiên tôi biết, anh vẫn luôn có một khúc mắc trong lòng, đến tận hôm nay vẫn chưa được gỡ bỏ. Đó là tháng 10 năm 1948, anh quyết định đi theo con đường quang minh. Trên đường đến điểm hẹn với quân ta, chiếc xe Jeep của anh đột nhiên phát nổ. Thế là anh cho rằng là chúng tôi không giữ chữ tín, là Đảng Cộng sản đã bội tín bội nghĩa, dàn dựng nên âm mưu lần này. Tôi nói có đúng không? Tiểu Thôi à, cậu vẫn luôn bám theo Lục Khải, muốn có được vật chứng có thể chứng minh đó không phải là do chúng tôi làm. Cậu có thể xem cái này. Đây là anh em của cậu Tào Sáng. Bức điện báo mà năm đó cậu ấy đã chặn được chính là do Cục Bảo mật hạ lệnh. Mật lệnh thủ tiêu cậu. Cậu có thể đặc biệt chú ý thời gian chặn được bức điện báo. Lúc đó Tào Sáng đang sao chép bức điện báo. Lúc này chiếc xe Jeep của cậu đã đi ra khỏi cổng rồi. Nói như vậy có nghĩa là lúc cậu ấy chặn được bức điện báo và lúc xe Jeep của cậu ra khỏi cổng, hai chuyện này về mặt thời gian là trùng khớp với nhau. Tào Sáng vì để cứu cậu, cậu ấy đã mạo hiểm dùng điện báo mã công khai để thông báo cho Lục Khải. Ý định đầu hàng của anh đã bị lộ rồi. Lục Khải vì để cứu anh đã lập tức dẫn người đến điểm tiếp ứng. Nhưng tuyệt đối không ngờ rằng giữa đường lại có người không rõ danh tính phục kích anh ta. Thế nên đã làm chậm trễ thời gian anh ta đến điểm tiếp ứng. Chúng ta có thể nghĩ mà xem. Theo lẽ thường mà nói, chỉ sau khi nhận được mật lệnh xử trảm, Cục Mật vụ mới ra tay với anh. Vậy thì tại sao lại có người lại mai phục sẵn ở trên con đường mà Lục Khải và đồng đội chắc chắn sẽ đi qua chứ? Tiểu Thôi à, anh đừng quên, nếu Đảng Cộng sản chúng tôi thật sự muốn giết anh thì năm đó lúc tư lệnh cảnh vệ bí mật xử tử anh, chúng tôi đã không cần ra tay cứu giúp rồi. Anh còn nhớ mùa thu năm 46 không? Phó Quang Trương đã cứu anh khỏi hiện trường xử tử bí mật. Cậu ấy chính là thực hiện nhiệm vụ mà tôi đã giao. Phó Quang Trương là ân nhân cứu mạng của tôi. Tôi vẫn luôn muốn được trực tiếp bày tỏ lòng biết ơn của mình với anh ấy. Anh sẽ không bao giờ gặp lại cậu ấy được nữa. Vào ngày thứ hai sau khi cứu anh, cậu ấy đã hy sinh rồi. Nhưng sự hy sinh của cậu ấy cũng là vì để cứu anh. Mặc dù tôi đã lệnh cho Phó Quang Trương rút lui ngay lập tức, nhưng mà cậu ấy tuổi trẻ hiếu thắng, cứ nhất quyết quay lại văn phòng để lấy một phần tài liệu mật, mang nó về khu giải phóng. Không ngờ lại bị tư lệnh cảnh vệ bắt giữ. Kẻ địch đã tra tấn cậu ấy vô cùng tàn khốc, nhưng Phó Quang Trương từ đầu đến cuối đều cắn chặt răng, không thừa nhận thân phận thật của mình và nội tình việc cứu anh. Kẻ địch xảo quyệt đã tức giận đến hóa rồ. Để cậy miệng cậu ấy, chúng đã quyết định sử dụng trên người cậu ấy huyết thanh sự thật được đưa về từ Cục Tình báo Trung ương Mỹ. Tên khoa học của nó là natrithiopentang. Cái thứ này có thể khiến cho đại não của con người mất đi khả năng kiểm soát hành vi của mình, có thể trong lúc vô thức trả lời câu hỏi của người khác. Sau khi thuốc phát huy tác dụng, nói dối còn khó chịu hơn là nói thật. Nhưng Phó Quang Trương đã không để cho âm mưu của kẻ địch thành công. Anh ấy đã cố tình chọc giận kẻ địch, giật lấy ống tim từ tay tư lệnh cảnh bị. Kết quả này, ai rằng chúng ta đều có thể đoán được. Đã câu giờ cho anh để anh khiếu nại lên cấp trên. Tổ thanh tra của Bộ Quốc phòng sau khi điều tra đã xác nhận anh bị đám quan tham ô lại đó hãm hại. Thế là đã minh oan cho anh
phục hồi chức vị cho anh. Đồng chí của chúng ta đã dùng tính mạng tuổi trẻ của mình để đổi lấy mạng sống cho anh. Chuyện này chẳng lẽ vẫn chưa nói lên vấn đề sao? Đảng Cộng sản nói lời giữ lời, thành tâm giữ tín. Phó Quang Trương lại càng coi cái chết nhẹ tựa lông hồng, xứng danh là anh hùng trượng nghĩa. Tôi, Thôi Thánh Văn, đời này kiếp này sẽ không bao giờ quên, khắc cốt ghi tâm. Còn về vụ nổ lần đó, tôi chưa bao giờ cho rằng đó là một sự trùng hợp. Làm nghề của chúng ta thì nên nhớ kỹ một điều. Trên thế giới này, trước nay chưa bao giờ có cái gọi là trùng hợp. Xe Jeep của anh bị nổ là có kẻ cố tình làm vậy. Mục đích của hắn chính là muốn khích bác Ly Giáng, mượn dao giết người. Hơn nữa tôi còn cho rằng kẻ đặt bom trên xe của anh chắc chắn là đã cảm nhận được một mối đe dọa nào đó đến từ anh. Anh không chết thì hắn sẽ phải sống trong lo sợ không yên. Vậy thì chúng ta có thể nghĩ xem, vào lúc đó là ai vì nỗi sợ và lòng căm thù đối với cậu nên nhất định phải dồn cậu vào chỗ chết? Chim sẻ chính là tên gián điệp Nhật Bản đó. Bao nhiêu năm nay tôi chưa bao giờ ngừng truy bắt hắn. Tên gián điệp Nhật Bản Chim Sẻ có bàn tay nhuốm đầy máu nhân dân Trung Quốc. Chúng ta tuyệt đối sẽ không tha cho hắn. Dân tộc Trung Hoa chúng ta từ trước đến nay luôn có một tín điều, đó chính là kẻ nào phạm vào Hán Quốc hùng mạnh dù xa cũng phải diệt. Đứng lại, đứng lại. Quay người lại. Quay người lại. Được rồi. Đưa túi đây. Đi theo tôi. Anh là Tào Sáng, Tào tiên sinh phải không? Là tôi. Đã mang đồ đến chưa? Đương nhiên. Vậy tại sao còn chưa đưa ra? Nếu ông không tắt hai cái đèn này, tôi quyết không đưa đồ cho ông. Hơn nữa tôi còn phải nhắc nhở ông, chúng tôi đến đây để giao bản đồ, chứ không phải đến để nộp mạng. Nếu thật sự phải động thủ thì chưa chắc ai thắng ai thua đâu. Vậy thì nể mặt Tào tiên sinh, tắt đèn đi. Mời hai vị ngồi. Lan Lan ngồi đi. Tên phản bội đó tên là Điền Nguyên. Số đồng chí bị hắn bắn đứng đã lên đến 32 người. Tổ chức yêu cầu anh, bất kể trong hoàn cảnh nào, một khi phát hiện ra hắn phải lập tức xử quyết. Tào tiên sinh, có thể giao bản đồ địa hình ra được rồi chứ?
Tôi nói không sai chứ Điền Nguyên tiên sinh. Sao nào? Tào tiên sinh biết tôi sao? 3 năm trước, đại danh của Điền tiên sinh quả thật như sấm bên tai. Là một thành viên của trạm quân thống ở Xuân Thành, tôi vô cùng vinh hạnh đã được thấy ảnh của ngài. Sao tôi lại không có ấn tượng gì về cậu? Nhưng tôi lại có ấn tượng rất sâu sắc về ngài. Em yêu, đưa thuốc lá cho anh. Cho một điếu thuốc lá Hademen. Bật lửa. Đừng động đậy. Nói, bọn cậu rốt cuộc là ai? Không nói chứ gì. Tôi nói. Nói mau. Chúng tôi là người của phong trào Trung Quốc tự do, thuộc đội tiền trạm. Phong trào Trung Quốc tự do gì đó nói rõ ra. Phong trào Trung Quốc tự do là do Cục Tình báo Trung ương Mỹ thành lập, một tổ chức tình báo, là tổ chức được thành lập sau khi họ mất hết niềm tin vào Cục Tình báo Quốc dân đảng. Vậy Điền Nguyên giữ chức vụ gì? Điền Nguyên là phó đoàn trưởng của đội tiền trạm chúng tôi, do người Mỹ bổ nhiệm. Nhiệm vụ tiếp theo của bọn cậu là gì? Điền Nguyên nhận mệnh lệnh, lợi dụng thân phận là đặc phái viên quân sự của Cục Bảo mật, với mật danh ca bích trà trộn vào đại lục. Chuyến đi này là dương đông kích tây. Dương cái gì kích cái gì, nói rõ ra xem. Dương là chỉ việc hắn lợi dụng thân phận đặc phái viên, liên lạc với tàn quân quốc dân đảng ở các nơi tại Đông Bắc để tổ chức bạo động. Còn kích chính là tiếp quản mạng lưới ngầm ở Đông Bắc, để phục vụ cho thế lực thứ ba là người Mỹ. Mẹ kiếp lũ người Mỹ. Không được động đậy đứng yên. Không được động đậy đứng yên. Bỏ súng xuống, bỏ súng xuống. Bỏ súng xuống. Bỏ xuống. Lẫn đi. Đi ra cửa. Nhanh nhanh lên. Đi. Nhanh đi, nhanh đi, nhanh lên. Tiểu Thôi à? Chúng tôi nói là giữ lời. Tôi còn muốn nhắc nhở cậu một điều. Bây giờ đã là nước Trung Hoa mới của nhân dân rồi. Chúng ta nói gì làm gì đều phải tuân thủ quy củ phép tắc. Cậu thấy sao? Thưa trưởng quan, tôi Thôi Thánh Văn là người hiểu chuyện. Tôi biết việc ra tự thú với chính phủ là lối thoát duy nhất của tôi. Từ nay về sau Thôi Thánh Văn tôi sẵn sàng nghe theo sự điều động của ngài. Tiểu Thôi à, tuyệt đối đừng gọi tôi là trưởng quan gì cả. Cậu và Lục Khải chẳng phải là anh em sao? Vậy thì từ nay về sau, cậu cứ coi tôi như một người anh trai. Thấy thế nào? Chuyện này. Thưa ty trưởng, trước đây người của Cục Mật vụ đã liên lạc với tôi. Chủ tiệm họ Mã của tiệm đồ điện Quang Minh là người của Cục Mật vụ. Hắn từng đại diện cho nhị thúc, thuyết phục tôi tham gia hành động kinh trập. Tôi có thể trà trộn vào nội bộ của chúng, không vội. Phương án làm việc cụ thể chúng ta cần phải nghiên cứu cho rõ ràng. Thưa ty trưởng Lý, tôi còn có một lô hồ sơ từ Cục Mật vụ mang ra ngoài, hy vọng có thể giao cho ngài. Ngoài ra, tên tội phạm chiến tranh người Nhật Yamaguchi Shin Aichi đang ở trong tay tôi.
Tôi biết, nhưng bây giờ bàn giao sẽ gây nguy hiểm cho cậu. Lô hồ sơ đó cậu cứ tạm thời giữ ở chỗ cậu. Sau khi sắp xếp xong công việc bàn giao cụ thể, tôi sẽ để Lục Khải thông báo cho cậu. Lại đây, chúng ta bắt tay một cái. Anh thôi này, buổi gặp mặt hôm nay tôi coi nó là tuyệt mật. Ngoài cục trưởng Chu và Lục Khải, tôi sẽ không để bất kỳ ai biết. Chúng tôi sẽ mau chóng xác thực tình hình của anh, tiến hành thẩm tra cần thiết. Cảm ơn giám đốc Lý. Đang nghĩ gì vậy? Tôi đang nghĩ, sở dĩ Đảng Cộng sản có thể đánh bại Quốc dân đảng của Tưởng Giới Thạch, một trong những nguyên nhân rất quan trọng là vì Đảng Cộng sản có vô số những vị cấp trên tốt, anh minh nhân nghĩa như giám đốc Lý. Đây chỉ là ấn tượng ban đầu của anh thôi. Lâu dần anh sẽ hiểu tại sao Đảng Cộng sản lại đánh bại Quốc dân đảng. Bởi vì Đảng Cộng sản chúng tôi đoàn kết một lòng, còn nội bộ Quốc dân đảng thì đấu đá lẫn nhau, ly tâm ly đức. Anh hai, mấy lời giáo huấn này của anh bây giờ nghe cũng khá lọt tai đấy. Sự thật hùng hồn hơn mọi lời biện hộ. Trước đây anh có từng gặp Điền Nguyên đó không? Tôi chưa từng gặp Điền Nguyên. Vậy tại sao anh lại bắn chết hắn? Tuy tôi chưa từng gặp hắn, nhưng tôi biết rõ gốc gác của hắn. Hơn nữa chỉ lệnh liên lạc của tôi cho biết, người liên lạc với tôi tuyệt đối không phải là người của phong trào Trung Quốc tự do. Tên Điền Nguyên này vốn dĩ là kẻ phản bội của Đảng Cộng sản. Nhưng không ngờ, án ta chứng nào tật nấy. Bây giờ lại ngoài mặt tuân theo sau lưng làm trái, đầu quân cho Trung Quốc tự do. Cái phong trào được gọi là này. Loại cặn bã của đảng quốc này ai cũng có thể giết chết. Anh Tào, phát súng này của anh bắn hay lắm, thật hả hê? Vừa trừ bỏ hậu họa cho cục bảo mật, lại còn nâng cao sĩ khí của toàn cục. Đáng mừng, đáng mừng, đáng mừng lắm. Xin hỏi ngài là? Tôi là người của cục bảo mật, trạm trưởng trạm Hồng Kông, Quý Xương Kiệt. Tào tiên sinh, đã để anh phải kinh động rồi. Tào tiên sinh, sở dĩ quý tôi làm như vậy quả thực cũng là bất đắc dĩ thôi. Mong anh lượng thứ. Tào Sáng tôi lăn lộn mười mấy năm nay, đã quen với chuyện này rồi. Tốt. Tào Sáng, xét thấy những biểu hiện xuất sắc của anh trong quá khứ và hiện tại. Biểu hiện xuất sắc, cục bảo mật đã trình lên Tưởng ủy viên trưởng, đích thân bổ nhiệm anh làm thiếu tướng đặc phái viên quân sự, lữ chức vụ tổng chỉ huy của tổng đội du kích chống cộng, toàn quyền phụ trách các hoạt động quân sự của đảng quốc tại khu vực Đông Bắc Đại Lục, phối hợp chặt chẽ với chiến dịch Kinh Trập, nhanh chóng mở ra cục diện mới. Đây là giấy ủy nhiệm của anh. Cảm tạ cấp trên đã đề bạt. Tào Sáng tôi nguyện vì đảng quốc xông pha trận mạc không từ nan. Tào Sáng, nòng cốt của tổng đội du kích chống cộng này là tàn quân của lữ trưởng lữ đoàn an ninh Trương Gia Khẩu, Trần Thế Minh. Quân số khoảng hơn 300 người. Sau khi bị quân Cộng sản đánh tan, chúng đã chuyển đến tác chiến ở khu vực Xuân Thành. Bộ Quốc phòng đã chỉ thị rõ, anh là Khâm Sai Đại Thần, có quyền phong quan hứa chức. Mọi việc đều lấy mục tiêu cuối cùng là yểm trợ chiến dịch Kinh Trập. Để đạt được mục đích này, có thể bất chấp mọi giá và dùng mọi thủ đoạn. Tào Sáng đã hiểu, tuyệt đối không phụ sự trọng thác của đảng quốc. Được rồi, đừng lắc nữa. Sắp xong ngay đây. Anh xem cái bọn cộng sản này bày trò đi. Cúp điện luân phiên thì có tác dụng gì không chứ?
Được rồi. Từ đâu tới vậy? Bộ Quốc phòng. Bọn họ đã cử một phái viên quân sự đến Xuân Thành, tổ chức một cuộc bạo động để phối hợp với chiến dịch Kinh Trập. Bí danh của phái viên là Ca Bích. Tôi thấy bọn họ ngoài cái trò dùng người mà đa nghi ra thì chẳng biết làm gì khác, còn bày đặt phái viên nữa. Anh nói xem, vị phái viên này đến Xuân Thành chắc chắn là để kìm hãm Nhị Thúc rồi. Vậy thì quyền lực của Nhị Thúc chắc chắn sẽ bị hạn chế. Làm sao bây giờ? Kệ nó đi chứ làm sao. Cứ báo cáo với Nhị Thúc trước đã rồi tính sau. Tào Sáng đã về chưa? Vẫn chưa. Alo, tôi đây. Sao vậy? Bà ngoại bị bệnh là có nghiêm trọng không? Mọi người đã đi tìm thầy thuốc rồi à? Vậy được rồi, tốt quá, tốt quá. Tôi sẽ đến nơi mọi người đã hẹn để đón bà. Được thôi, cứ yên tâm. Theo tin tình báo thu được, một tên đặc vụ có bí danh là Ca Bích đã lấy danh nghĩa thăm người thân để đi về phía Bắc. Còn về việc hắn ta sẽ vào thành phố của chúng ta lúc nào, vẫn phải đợi thông báo tình hình địch của cấp trên. Cho nên cấp trên yêu cầu chúng ta phải bố trí theo dõi chặt chẽ người này, phải nhanh chóng tìm ra kẻ sẽ liên lạc với hắn. Thủ trưởng, có phát hiện gì không? Tôi đã gặp ở Macau tên Điền Nguyên mà ngài đã nói. Tôi đã xử quyết hắn rồi. Theo lời khai của đồng bọn hắn, họ là thành viên của phong trào Trung Quốc tự do. Phong trào Trung Quốc tự do là cơ quan tình báo mới được CIA của Mỹ thành lập. Người Mỹ cử hắn lợi dụng Cục An ninh Đài Loan với thân phận đặc phái viên để xâm nhập vào đại lục. Xét theo tình hình hiện tại, Mỹ đang cố gắng thâm nhập vào chiến dịch Kinh Trập. Xem ra CIA của Mỹ đã mua chuộc chỉ huy quân sự của Cục An ninh. Lần này đặc vụ địch giao nhiệm vụ gì cho anh? Bọn chúng muốn tôi thay thế Điền Nguyên, trở thành đặc phái viên mới. Mật danh là Già Ca. Được. Chúng ta phải nắm rõ việc CIA thâm nhập vào chiến dịch Kinh Trập, tìm ra mục đích cuối cùng của chiến dịch Kinh Trập. Rõ. Cậu đến đúng lúc lắm. Đi đến chỗ tôi uống trà. Bây giờ tôi không có tâm trạng uống trà với ông đâu. Sao vậy? Có phải Lục Khải vì chuyện của Thôi Thánh Văn mà mách lẻo với ông rồi phải không? Đó không gọi là mách lẻo, đó gọi là báo cáo tình hình trung thực. Báo cáo tình hình cái gì? Lục Khải này cái gì cũng tốt, chỉ là không sửa được cái tật tiền trảm hậu tấu. Thật đáng ghét. Lần này tình hình đặc biệt. Cậu ấy và Thôi Thánh Văn gặp nhau trong tình huống bất ngờ không kịp đề phòng. Lục Khải đã tùy cơ ứng biến, kịp thời giữ chân Thôi Thánh Văn, đồng thời thuyết phục cậu ta ra đầu thú với chính phủ. Thôi Thánh Văn cũng đã đồng ý. Bí mật mà Yamaguchi Sun Aichi này che giấu nhất định phải khiến chúng ta chú ý. Tôi cho rằng Thôi Thánh Văn, việc truy lùng chim sẻ và chiến dịch Kinh Trập có liên quan đến nhau. Anh nói đều đúng cả, nhưng cũng phải làm theo nguyên tắc của tổ chức chứ. Cậu ta phải ra quy hàng trước đã. Chúng ta phải thẩm tra rồi mới được sử dụng. Tôi đã nói chuyện với cậu ta rồi. Thái độ của cậu ta rất tốt, tỏ ý bằng lòng làm theo quy định của chúng ta. Cậu đã nói chuyện với cậu ta rồi. Cậu... Thằng nhóc này hồi kháng chiến đã lập không ít công trạng, là một trang nam nhi có máu mặt, có tinh thần chính nghĩa. Nhìn ra rồi, chỉ là hơi ngỗ ngược khó bảo, vẫn còn cái thói của lính cũ. Điểm này chúng ta nhất định phải giúp cậu ta sửa đổi. Rõ rồi.
Rõ rồi, thật sự rõ rồi. Không rõ cũng phải chấp hành mệnh lệnh của anh thôi. Uống trà đi. Đi, à phải rồi. Chuyện điều tra Thôi Thánh Văn để Lục Khải tránh mặt giao cho Lưu Ninh làm. Lưu Ninh đầu óc linh hoạt, tính nguyên tắc cao, giao cậu ấy làm việc này thì đáng tin. Chuyện của Thôi Thánh Văn, cấp trên đã có chỉ thị rồi. Cậu đi tìm cậu ta, bảo cậu ta viết lại tình hình mất tích 1 năm qua. Viết một bản báo cáo để tiện cho tổ chức thẩm tra. Còn cậu nhất định phải chú ý kỷ luật công tác. Cái gì nên nói, cái gì không nên nói, phải nắm cho vững chừng mực. Lưu Ninh, cậu xem. Đây là tài liệu do Thôi Thánh Văn viết. Tình hình của cậu ta trong 1 năm qua đều viết hết ở trong này rồi. Nhiệm vụ của cậu là lần lượt điều tra rõ ràng từng việc. Trọng điểm là phải làm rõ lý lịch của cậu ta, phẩm chất chính trị và cả giác ngộ tư tưởng. Thông qua phân tích đánh giá, sau đó đưa ra phán đoán. Bước tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng cậu ta thế nào? Rõ. Đi đi. Rõ. Chào trưởng quan. Sau này đừng gọi là trưởng quan nữa. Vị này là cục trưởng Châu của Cục Công an Xuân Thành. Báo cáo cục trưởng Châu, nguyên là xứ trưởng xứ hành động của Cục Mật vụ Quốc dân đảng tại Xuân Thành Thôi Thánh Văn đã bỏ tối theo sáng, chính thức ra tự thú với chính phủ. Anh bạn sói hoang này danh tiếng không nhỏ đâu. Anh có thể thuận theo thời thế, theo đuổi sự tiến bộ, quay về với hàng ngũ của nhân dân. Chúng tôi rất hoan nghênh. Những người cộng sản chúng tôi rất rộng lượng. Biển dung nạp trăm sông, có dung chứa mới trở nên vĩ đại. Chúng tôi nhất định sẽ dung nạp những người tuy tư tưởng còn lạc hậu, nhưng đã biết nhìn về phía trước để tái sinh. Hy vọng anh vì sự an toàn của nước Trung Hoa mới, vì hạnh phúc của nhân dân mà cống hiến sức mình. Rõ. Tuyệt đối không phụ lòng ưu ái của các vị trưởng quan dành cho tôi. Anh đã vượt qua sự thẩm tra và thử thách của tổ chức. Anh đã khai báo lịch sử của mình rất triệt để. Trên người cũng không có nợ máu với nhân dân. Sau khi nghiên cứu, chúng tôi quyết định đặt cách phê chuẩn. Anh sẽ tham gia công tác của chúng tôi với tư cách là nhân viên ngoại tuyến của tổ chuyên án, dưới sự lãnh đạo trực tiếp của tổ chuyên án, tập trung triển khai điều tra đặc vụ Nhật Bản Ma Tước. Phải phục tùng chỉ huy, đám xông pha chiến đấu, dùng hành động thực tế để chứng minh lòng trung thành của mình với tổ quốc và nhân dân. Thánh Văn, tôi xin quyết không làm nhục sứ mệnh, toàn tâm toàn ý phục vụ đất nước, phục vụ nhân dân. Tốt, tôi muốn nhấn mạnh một điều. Cuộc nói chuyện hôm nay sẽ được coi là tuyệt mật. Từ nay về sau, Lục Khải sẽ là cấp trên của anh. Liên lạc đơn tuyến với anh. Đã rõ. Thôi Thánh Văn làm theo yêu cầu của thính trưởng Lý, đưa Yamaguchi Sungaichi đến địa điểm do Lục Khải chỉ định. Thánh Văn, để phối hợp với hành động sau này của anh, chúng tôi chỉ có thể bố trí lính gác ngầm xung quanh điểm liên lạc bí mật. Lão già, đến nơi rồi, cậu ở yên đây đi. Qua nhiều ngày sàng lọc, mấy nơi này đều là trạm liên lạc của đặc vụ địch đáng ngờ.
Trạm liên lạc ở thị trấn Đại Vương đã bị chúng tôi triệt phá, bắt giữ hơn 20 phần tử đặc vụ địch. Qua thẩm vấn, hơn 20 người này đều không biết nội dung cụ thể của chiến dịch Kinh Trập là gì. Bọn chúng cũng đều làm theo chỉ thị của cấp trên. Nói cách khác, bọn chúng không thể cung cấp cho chúng ta bất kỳ thông tin tình báo có giá trị nào. Thế còn Khâu Phất Trần thì sao? Những người có quan hệ thân thiết với cô ta đều thế nào rồi? Bên cô ta thì đã có manh mối rồi. Tôi đề nghị lập tức bắt giữ bí mật Khâu Phất Trần, triệt phá mấy trạm liên lạc đã biết của đặc vụ địch. Vẫn chưa đến lúc. Cho đến nay, chúng ta bắt được toàn là lũ tép riêu. Trước tiên đừng vội hành động, phải thả dây dài câu cá lớn. Đối với Khâu Phất Trần, phải giám sát chặt chẽ, án binh bất động. Rõ. Cấp trên thông báo, hoạt động của kẻ địch hiện đã đến một giai đoạn then chốt. Chúng ta phải phối hợp chặt chẽ với lão dì trong hành động nội bộ của kẻ địch. Tuyệt đối không được xảy ra sai sót. Cục trưởng Chu, lão dì này rốt cuộc là người thế nào ạ? Chắc chắn là một nhân vật ghê gớm, lợi hại lắm. Tôi cũng thấy vậy. Tôi đoán là chúng ta làm học trò của người ta còn không đủ tư cách. Nhắc cho các cậu nhớ, ra khỏi văn phòng này tất cả phải câm miệng, không ai được hé răng nửa lời. Đây là kỷ luật, nghe rõ chưa?